Hello, xin chào bà con và các cháu. Hôm nay tôi lại bắt gặp trở lại một cái sự kiện rất là tự nhiên. Không phải đây bởi vì tôi nói gặp lại có nghĩa là không phải đây là lần đầu tiên mà nó xảy ra rất là nhiều lần. Nhưng mà bởi vì tôi không có ý tưởng quay phim cho nên tôi không có quay. Và hôm nay tôi cố tình quay cái video này để cho bà con và các cháu xem một cái sự kiện rất là tự nhiên. Bây giờ bà con và các cháu để ý cái bụi cây ở sau lưng tôi đây nha, cái bụi này nha. Đó. Đây, con chim này nó đang tha rác để nó làm tổ đây. Như bà con và các cháu biết á, là cái loại chim này á, thì ở Mỹ này tôi không biết là chim gì, nhưng mà ở Việt Nam á, thì cái con chim này nó giống như cái con chim chì voi, con chim chì voi hay là chim dạ khách gì đó tôi cũng không rành lắm, nhưng mà đại khái là cái con chim này ở đây nó hót rất là hay. Có nhiều đêm á, nó hầu như nó thức trắng nè. Tôi không hiểu sao mà lâu lâu cái có một đêm là các bạn hay bà con gì á thức bất cứ giờ nào cũng đều nghe nó hót, mà nó hót rất là hay, nó hót lảnh lót luôn, mà nó hót rất là nhiều cái kiểu khác nhau. Thành ra cái con chim này tôi nghĩ nó cũng là một cái loại chim quý. Mà đặc biệt một cái là cái con chim này nó rất là dữ. Mà khi bất cứ con chim nào lớn hơn nó, hoặc là nhiều khi tôi thấy nó con sóc luôn nữa, mà lại gần nó tấn công và những cái con đó là phải bỏ chạy. Những con chim khác cũng vậy, nó dữ dữ dằn lắm. Ở cái cây này ở trước nhà tôi nó có hai cây bên đây, cây bên kia, và năm nào cũng vậy, nó cũng về đây đóng ổ một lần. Đây, hôm nay được 4 trứng, 3 trứng ha, 3 trứng. Thường thường ấy con chim này nó đẻ là 4 trứng, 4 trứng nó mới ấp. Để vô coi coi nha. Rồi tay rồi. Dạng á. Nó đẻ trong đó nó biết đẻ chưa? Đẻ là ấp 4 trứng. Ủa 4 trứng hả? Ấp 4 ấp hôm nay. Đây, hôm nay nó ấp rồi nha, ấp là 4 trứng. Đó, đến nay là đủ tiêu chuẩn của nó là đó, 4 trứng là nó ấp thôi. Và sau hơn hình như là 1 tuần hay là bao nhiêu tôi cũng không để ý nữa. Ngày nào tôi cũng đi làm tôi cũng nhìn mà tôi không để ý lắm. Thì hôm nay bắt đầu là thấy nó tha mồi rồi nha. Đó, tha mồi. Đây, nó ngậm cục mồi trên đó. Đó, bay vô. Thì cái điều này chứng tỏ rằng bây giờ trứng đã nở rồi ha. Trứng đã nở rồi đó, nó tha mồi. Đó, đem vô. Cái con vật ở đây á, thường thường á, nó cũng không đến nỗi dạng lắm, mà khi nó làm tổ rồi á, thì như bà con và các cháu thấy á, nó ở đây á, là ngay cái đầu xe của tôi đậu và ngay trước cửa nhà tôi đây. Cái cây này nó không có cao khỏi đầu người, nhưng mà nó có thể đóng ổ và nó đẻ trứng ở đây mỗi một năm nào nó cũng phải sản xuất ở hai cái cây này, mỗi một cây là một cặp đó. Một cây là bốn con chứ đó, bên đây 4 con, bên kia 4 con đó, 4 con. Mới nở rồi, chim nở rồi, nở mấy con, 4 con.
4 con. Nó thấy tôi lợi hoàng hổ nó muốn cà chớn nè, nó muốn bay trở lại, nó muốn đá tôi luôn nè, dạng như không? Nó muốn đá tôi đó, tôi coi con nó thôi, con nó này bự rồi nè, đó con nó nè, nó nhào vô nè, nó nhào vô nè, nó nhào vô nè, nó nhào vô nè, nó muốn cà chớn nè. Đây tiếp tục tha mồi hai vợ chồng, hai vợ chồng tranh thủ tha mồi liên tục, bởi vì nó tới 4 con lận mà có 2 người phải cho ăn thôi, thành ra nó liên tục. Mình ngồi đây trong vòng 1 phút đồng hồ thôi mà nó có thể mang về mấy con mồi luôn đó. Nó ăn toàn là dế hay gì, thấy nó mang thấy quỳnh càng quỳnh ấy là chắc dế. Wow, hôm nay lông lá nhiều quá, lông nhiều rồi nha. Nay lớn hết rồi nè. Nay lông lá đầy đủ rồi, chắc tuần nữa bay mất à. 4 con là một ổ đàn nhóc luôn. Không biết mấy con chim nó bay đi chưa ta? Anh nghĩ bay mất rồi, tại ngạn qua là nó tập, anh thấy nó tập dữ lắm rồi. Để em vô em coi thử này. Ngạn qua là anh thấy nó ra nó xè cánh rồi. Qua em lợi em coi mà con chim mẹ nó về mà nó ngâm ngừ lật đật nó chạy ra. Rồi mất rồi, im ru. Ủa rồi. nó mất tiêu rồi. Im ru rồi. Ui vậy là nó bay đâu mất rồi. Thấy không? Em coi Lẹ dữ người ta. Lẹ lắm, bông nó, cái lông nó ngạn qua mới búp vậy mà anh ra anh thấy nó leo lên ngọn, cái ngọn này nó đứng rồi. Anh thấy rồi, với con chim mẹ nó. Mà hôm qua em lại em nhìn em thấy một con thì đứng trên, còn con nó còn nằm ở đó đó. Nó lẹ lắm. Mà chim mẹ nó thấy em lợi. Vậy là nó còn đâu đây nè, nó còn vòng đâu trong mấy cái lùm này thôi. Vậy nó là chưa có bay xa. Nó còn vòng đâu trong mấy cái lùm này, coi mấy cái lùm này. Tại mới chiều hôm qua nó chưa bay mà. Rồi tới giờ đi làm rồi. Chim mẹ nó kêu đâu đó, nó kêu. Mình nghe nó kêu chát ở đâu là mình biết rồi. Bây giờ mình tìm nó ở đâu đây? Bởi khi nó ra rồi thì nó chạy, nó bay đi chứ nó đâu có ở đây. Nhưng mà tôi nghĩ rằng á, trong cái ngày đầu tiên này nó không thể nào mà nó bay xa được, mà nó phải rà dưới đất một ngày hôm nay để nó tập bay. Thành thử bây giờ mình cứ dòm coi con chim mẹ nó đáp lên đáp xuống chỗ nào thì mình sẽ biết nó. Bây giờ chắc nó đang đi kiếm mồi rồi mình không thấy nó. Con cu đậu nè, cu đất. Ủa đâu rồi? Cu đất ở đâu? Đây dạng lắm. Tôi đang đứng chỗ này thì đây lên chỗ đó khoảng chừng 10 mét à. Đó. Khoảng 10 mét. Tôi đang đứng dưới đất nè. Cu chim ở đây rất là dạng. Ở đây rồi, tôi thấy rồi. Nè, con chim mẹ nè, thấy không? Bà con thấy không? Đó. Con chim mẹ nó đáp xuống nè. Đó, nó đáp xuống nè. Nó đáp xuống. Nó mới bay về và đáp xuống là tôi nghĩ rằng bây giờ con nó đang ở trong đó. Đó. Nó đây là cái nhà hàng xóm kế bên nhà tôi nè. Nó qua đó rồi đó. Bây giờ mình đi qua đó coi có phải không nha. Đó, thấy không? Nó đang làm dữ với tôi là tôi biết chắc chắn là nó ở trong đây rồi. Đó. Nó làm dữ với tôi nè. Quả tàn. Thấy rất rõ không? Nè con chim con nè.
chim con đậu nè bà con thấy không? Chim con nè, nó bay con tới đây nè, đó nó đứng đó, thấy không? Mình quay nó giờ đây đó khoảng chừng 1 tấc à, mình coi như là mình đò rờ đụng nó luôn nè, đó, đó, đó. Mình vô mình rờ nó là chim mẹ nó nhào vô nó tấn công mình liền, đó, tội nghiệp nó không? Rồi giờ con thú nó biết bảo vệ con đó nè, đó. Mà nó 4 con rồi, bây giờ mình không biết 2-3 con nữa ở đâu. Tôi nghĩ rằng 3 con nữa thì nó cũng sẽ trong cái lùm này thôi. Thôi bây giờ mình biết vậy thôi nha. Mình không có làm phiền nó nhiều để cho nó nuôi con nó, chứ giờ mình ở đây là không có nuôi được nữa. Đó, tội nghiệp nó không? Rất là biết bảo vệ con đó. Mình nhào vô cái nè, tôi trở vô cái nó nhào vô nữa nè nha. Nè, tôi chạy vô. Tội nghiệp nó chưa có bay được đây. Nó chưa có bay được là nó rất là dạng nhát. Tôi đang đứng gần nó khoảng chừng 5 tấc thôi. Tôi có thể thò tay bắt được nó. Nó bay còn rất là yếu, nó bay còn rất yếu. Nó bay còn rất yếu. Tao mày là bạn mà, đâu có sao đâu, đó. Bay còn yếu quá. Thôi mày cứ lo cho con mày đi, tao chỉ làm vậy để tao quay phim thôi chứ tao không có bắt con mày đâu, mày sợ. Ha. Ok, sorry. Xin lỗi nha, giờ tao đi làm. Ok. Thì tôi muốn quay cái video này cho bà con mình coi chơi cho biết, và cái con thú này nó nói chung là ở đâu cũng vậy, nó thương con nó làm sao. Mình ở đây là nó cứ quằn quằn đây hoài, nó không bay đi đâu hết, nó bảo vệ con nó, bởi vì con nó bây giờ nằm ở dưới cây đó, nó theo nó bảo vệ thôi, rất là tội nghiệp. Thì chào bà con, chúc bà con một ngày thật là bình yên bên gia đình, và mình cũng bảo vệ người thân mình giống như vậy, thương yêu nhau, đùm bọc nhau. Bởi vì cuộc đời mình rất là ngắn ngủi, thấy nhiều người nói cả 100 năm chứ quay qua quay lại là tới rồi. Rồi bây giờ sinh tử bất thường lắm. Tôi nghe chuyện sinh tử rất là bất thường, ở đâu cũng vậy, ở Mỹ cũng vậy, mà ở Việt Nam cũng vậy. Nhiều khi thấy đó và mất đó, cho nên chúng ta cần phải biết quý mến, tình thương gia đình, người thân, cha mẹ. Ai